Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Hạo Thần và Hàn Vũ đã có một màn song kiếm hợp bích vô cùng mãn nhãn và không phụ lòng của tất cả mọi người. Cả hai đã kịp thời mang được khu ma thảo trở về giúp cứu sống rất nhiều chiến sĩ đang bị thương. Và để bày tỏ sự cảm kích đối với bọn họ, Thích Khách Thánh Điện đã cấp cho cả nhóm một chỗ ở khang trang và rộng rãi hơn. Ngay lúc bọn họ sắp xếp chỗ ngủ thì chứng kiến một màn kinh dị. Thải Nhi đi đến phía trước kéo sát hai cái giường đơn lại thành một chỗ. Sau đó, nàng quay qua phía Long Hạo Thần lên tiếng: "Từ giờ, đây sẽ là nhà của chúng ta." Cả đám sa ma đoàn số 1 được phen há hốc mồm. Thải Nhi cũng quá bạo dạn đi, còn trước mặt nhiều người như vậy, đừng nói là họ, tuy Long Hạo Thần rất yêu Thải Nhi, cũng có chút xấu hổ, không biết nên làm gì cho phải. Quá khứ tuổi thơ khiến tâm tình Thải Nhi khác với người thường, nàng tuyệt không để ý người khác nhìn mình thế nào. Hôm đó, ở trong ngực Long Hạo Thần ngủ một đêm là giấc ngủ ngon nhất của nàng từ năm 3 tuổi đến giờ. Sáng sớm hôm sau, khi cả đám kéo nhau đi ăn sáng thì Long Hạo Thần và Thải Nhi vẫn còn chưa bình minh. Vừa ra khỏi phòng, đám Vương Nguyên Nguyên nhìn thấy một bóng hình quen thuộc, người kia chẳng phải chính là sư đoàn trưởng ma pháp sư hay sao? Không hiểu vì sao bà ấy lại lướt qua đi thẳng vào phòng của bọn họ. Lam Nghiên Vũ một mạch bước vào phòng, đập vào mắt nàng chính là đôi nam nữ còn đang ôm nhau, khiến nàng như không thể tin vào mắt mình. Các ngươi sao có thể như vậy? Nồng đậm ma pháp dao động trong nháy mắt phát ra từ người bà, ánh mắt sát khí chằm chằm Long Hạo Thần. Thải Nhi mới 14 tuổi, làm mẫu thân lại nhìn thấy nàng cùng một người con trai ở trên giường, bất cứ người mẹ nào đều không thể chấp nhận. Đúng lúc này Thải Nhi lạnh lùng lên tiếng: "Mời bà về cho, chúng tôi cần phải nghỉ ngơi." Lam Nghiên Vũ trong mắt chợt buồn bã, bước chậm chậm tới bên giường nói: "Thải Nhi, mẹ chỉ là muốn nhìn con một cái." "Mẹ!" Nghe chữ này, mấy người khác đều chấn động, địa chủ phân điện ma pháp thánh điện thành khu ma lại là mẫu thân của Thải Nhi. Thải Nhi biến sắc, cầm khăn lên che mặt, nhảy xuống giường chắn trước mặt Lam Nghiên Vũ lạnh lùng nói: "Ai cho phép bà dòm ngó nhà tôi, nơi này là quân doanh, bà không phải chủ quản quân sự nơi đây, không có quyền tới, xin mau rời đi." Lúc này, Long Hạo Thần cũng xuống giường, kéo bàn tay nhỏ xinh của Thải Nhi, chậm rãi lên tiếng: "Thải Nhi, đừng như vậy, bác gái là đến thăm cô mà." Lam Nghiên Vũ phẫn nộ nhìn Long Hạo Thần quát: "Không cần ngươi làm người tốt, ngươi, sao ngươi dám cùng con gái của ta như vậy, ta phải lấy mạng ngươi." Không khí trong doanh trại biến lạnh, Lam Nghiên Vũ nâng tay lên, một cột băng sắc bén bay hướng Long Hạo Thần. Ánh sáng đen chợt lóe, toàn thân Thải Nhi bộc phát sát khí cuồn cuộn, cột băng nát hóa thành bột phấn bay trên không trung. Tay phải Thải Nhi xuất hiện dao găm ám kim, thân hình chợt lóe xông đến trước mặt Lam Nghiên Vũ. Đến lúc này thì bà cũng chỉ có thể tức tối rời đi. Cũng trong lúc đó, ở biên giới giáp ranh căn cứ của ma tộc và nhân loại, Thích Khách Thánh Điện cử ra hai nhóm thích khách đi trinh sát tình hình đối phương. Do số lượng ma tộc rất đông, vấn đề lương thực của bọn chúng không được giải quyết, cho nên trường hợp cá lớn nuốt cá bé ở quân khu ma tộc là chuyện hết sức bình thường. Đang trong lúc những thích khách kia ẩn nấp quan sát tình hình đối phương thì một cỗ năng lực cường đại trong quân khu bỗng lan ra. Rất nhanh, mọi người đã bị bại lộ thân phận, xuất hiện trước mắt bọn họ lúc này chính là Tam Đại Ma Thần. Có thể thấy đầu tiên chính là Hỏa Diễm Sư Ma, xếp hạng năm 2 trong 72 trụ ma thần. Bên cạnh hắn còn có Dực Ngưu Cuồng ma tái cộng, đứng thứ 61 và Thanh Yêu Kỵ ma hệ nhĩ xếp thứ 70. Tam Đại Ma Thần xuất hiện ở gần căn cứ, có thể nói là báo động đỏ cho đại quân nhân loại. Chính vì thế, nhóm trinh sát số 1 quyết định trở thành bia đỡ, tranh thủ cho nhóm số 2 kịp thời quay về khu ma quan báo tin. Dưới sự cường đại mang theo sức mạnh, hắc ám to lớn của trụ ma thần, những thích khách kia sớm không đỡ nổi một đòn. Tình thế cấp bách hiện tại chỉ có thể trông cậy vào đội quân tiếp viện mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 59 Thần Ấn Vương tọa. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.